Hello, welcome to the Ting sharing. Today we are going to study adverb of frequency, or we can say talk about habit. Let's start. So we talk about habits. Or first, we have question word. How often? How often? How often chúng ta hỏi là cứ bao lâu chúng ta làm việc gì đó một lần. Thì ở đây chúng ta sẽ có các cái trạng từ chỉ tần suất, adverb of frequency. So here is adverb and here is frequency it presents. Và đây là nó diễn tả cái tần suất nó diễn tả như thế nào. Trước chúng ta có từ always. Always nghĩa là luôn luôn. 100% of the time. Nghĩa là 100% các lần chúng ta tham gia thì chúng ta đều làm như vậy. Vậy thì chúng ta gọi là always. Ví dụ, I always get up at 5 a.m. Tôi luôn luôn dậy vào lúc 5 giờ sáng. I always get up at 5 a.m. Or I always get up early in the morning. Yeah. Second, usually. Usually is used to express the thing you do again and again and again. It's about 80% of the time you do this. Today you do this, tomorrow you do this, in 10 days, and you do 8 days, for example. So, about 80%. So, about 80% of the time you do that thing, or you do that work. For example, or I usually go to school by bus. So today you go by bus, tomorrow, and the day after tomorrow. And yesterday went to school bus. The day after yesterday went to school by bus. Yeah? So, usually. The first one, often. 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 Here, how often? Often. So, it is about more than 50% of the time you do this. First book, or in a month, I go out for a picnic, or 16 days, or 16 times. So, you do often. How often do you visit your girlfriend? Cứ bao lâu thì bạn lại đến thăm bạn gái một lần? Or I often go to see her or meet her at the weekend. Tôi thường đến thăm bạn vào cuối tuần. Vậy thì cứ một tháng có 4 cuối tuần, chúng ta thăm 3 cuối tuần. Thế là chúng ta có thể dùng đến often hoặc usually. Và nếu tuần nào chúng ta đến, I always visit her at weekend, thì tôi luôn luôn thăm cô ấy vào vào những ngày cuối tuần. Vậy thì chúng ta dùng always. And sometimes less than 50% of the time. So for example, or how often do you go to the park? Cứ bao lâu thì bạn lại đi đến công viên một lần? So I go to school. I go to the park once a month. First month. Vậy là đến một tháng một lần. Vậy sometimes is a year, sometimes in the month. Okay? Sometimes. And rarely rất hiếm khi. How often do you win the lottery? Cứ bao lâu thì bạn lại đạt được một cái giải của chơi xổ số, giải xổ số? Vậy là rarely, hiếm lắm, hiếm khi lắm. Một năm được một lần chẳng hạn. Chơi hoài một năm được một lần. Ví dụ vậy. How often do you win the lottery? I win the lottery about once a year or twice a year. But the prize is small, very small. Not the first prize, not the special prize. And how often? Versus never. How often do you smoke? Cứ bao lâu thì bạn lại hút thuốc? So, I never smoke. Tôi không bao giờ hút thuốc. So, never. You don't do it. You don't do it. Or you never do it. So, never. So, yes, always, usually, often, sometimes, rarely, and never. And here is frequencies it represents. Và đây là
cái tần suất mà nó diễn đạt cho chúng ta thấy. Nếu chúng ta dùng các cái này thì chúng ta biết được là xem là bạn này có thích các công việc này không, hoặc bạn có thường làm cái việc như thế này không. Ví dụ như là cứ bao lâu thì gia đình nhà bạn đi ăn tiệm một lần. So how often do or how often does, chúng ta do hoặc nếu family chúng ta có thể dùng does hoặc does đều được nhé. Nếu chúng ta does thì chúng ta nói là đấy là một cái tổ chức, một cái gia đình. Còn chúng ta do là chúng ta tính gia đình nhưng tính từng các thành viên một. Vậy là how often does your family go out for dinner or go out for lunch? Cứ bao lâu thì gia đình nhà bạn lại đi ngoài ăn tiệm một lần, đi ra ngoài ăn for buổi trưa hoặc bữa tối như thế. Vậy or we goes out for dinner once a month. Yeah? Okay. So here's just another way. Other ways. Sorry. So we have the second ways. Yeah. Second way to express this. Chúng ta có cách thứ hai để diễn tả cái này. Đó là gì? So the second way is we use, first of all, 3 times a week or twice a month or once a year. Yeah? So ở đây chúng ta thấy chúng ta thể dùng với cách này: 3 times, twice, once, and yes, a week, a month, and a year. Chúng ta có cách diễn tả thứ hai, đó là chúng ta không dùng các trạng từ chỉ tần suất này nữa, mà chúng ta sẽ dùng bằng các từ 3 times 3 lần, 4 times 4 lần, 5 times first one, hoặc là twice là 2 lần và once là 1 lần. Và đằng sau chúng ta để một khoảng thời gian chúng ta định ra, ví dụ 1 tuần, 1 tháng, 1 năm hoặc 1 thập kỷ, 1 thập niên, ví dụ vậy. Thì chúng ta sẽ nói đây là twice or 3 times a year or 3 times a week, là 3 lần 1 tuần. How often do you study English? I study this 3 times a week. Tôi học tiếng Anh 3 lần 1 tuần. Ví dụ vậy. Hoặc là cứ bao lâu thì bạn lại gặp gỡ, bạn tụ tập, gặp gỡ bạn bè một lần. How often do you gather together? How often do you gather together? Cứ bao nhiêu thì các bạn lại tụ tập một lần. Oh, we gather together twice a month. Chúng tôi là tụ tập, gặp gỡ nhau 2 lần 1 tháng. Ví dụ vậy. How often do you visit your relatives in the south? Bao lâu thì bạn lại vào Nam thăm bạn bè hoặc thăm gia đình, thăm người quen, người thân một lần. Vậy là I go to the south to visit my relatives once a year, 1 lần 1 năm. Vậy đây chúng ta sẽ có là 3 times, twice là 2 lần, once là 1 lần. Và đây là trên tuần, trên tháng hoặc trên năm. Và tất cả chỗ này chúng ta có thể thay bằng 3 times a week thì chúng ta 3 times a month, hoặc là 3 times a month thì chúng ta là 3 times a year, 3 times a year. Okay? Understand this? Yeah, easy for you. Now please practice. Now please move on to the next part. Question. Questions. So we ask, how often do you go to the cinema? How often do you go to the cinema? Chúng ta thấy ở đây chúng ta sẽ dùng với từ how often. Và đây chúng ta dùng chủ ngữ này, chúng ta có thay bằng chủ ngữ khác.
và chúng ta có thể nói là chúng ta làm việc khác. Okay, so how often do you go to the cinema? I go to the cinema once a month. Tôi đi xem phim một tháng một lần. So yes, you and I go to the cinemas. How often? So once a month. Okay? And the next question. So here, if you don't want to ask him, so see. How often does he go to the cinema? She goes once a month, twice a month, or every weekend. Yeah? And how often do you, or does he? How often does he watch television? Yeah? And she watch televisions on Saturdays. Anh ta xem phim vào các thứ bảy hoặc thứ bảy hàng tuần. Okay? Yeah. So, just as we asked about how often. So please practice at home. Or, so now I have some answer for you, and you write down the question. Okay? The answer: always. Yes, wake up early. So, what was the question? Number 2, sometimes visit friends. Yeah. So, what was the question? And here's not, or stay up late. Yeah? So what was the question? Please. So here you ask about always, sometimes, not always, not usually, not often. Yeah. So yes, wake up. So how often do you wake up early? How often do you wake up early? How often do you wake up early? So I always wake up early. So here's always. Yeah, always. And what is this? How often do you visit the friends? How often do you visit the friends? I sometimes visit my friends. I sometimes visit my friends. And the last one is for you. Please practice as well. Yeah? I will do it for you. Because he has not. So, ở đây chúng ta có từ not. Vậy not thì nó phủ định của cái always này, hoặc nó phủ định của cái sometimes này, hoặc có phủ định của usually này, often này. Thì chúng ta thay vì chúng ta dùng not thì chúng ta có thể dùng các trạng từ nó chỉ tần suất thưa hơn. Ví dụ trong câu này tôi thay bằng I am not usually visit the
dù. Tôi không thường xuyên đến thăm vườn bách thú. Vậy không thường xuyên có nghĩa là chỉ là thỉnh thoảng. Thì thay vì chúng ta dùng với not usually thì chúng ta nói rằng I sometimes. I sometimes visit the zoo. Thỉnh thoảng tôi mới đến vườn bách thú. Okay? So we can change the words used in other ways. Or you can say I visit. I visit the zoo once a month. Hoặc là once a year. Once a year. Vậy là chúng ta có thể là thực hành theo cách này. Hỏi với how often để xác định là tần suất diễn ra cứ bao lâu một lần. Okay, so moves on to keywords and phrases. Chúng ta chuyển sang cái từ chính, các cái keyword và các cụm từ. Ở đây thì chúng ta hỏi với xác định tần suất với từ how often để xác định xem bao lâu chúng ta làm việc gì đó một lần. Và chúng ta trong câu trả lời thì chúng ta sẽ sử dụng trạng từ chỉ tần suất adverb of frequency. Vậy thì chúng ta có từ always 100%, usually 80%, often chúng ta có khoảng từ 6-70%, sometimes nó dưới khoảng 3-40%, rarely khoảng 20% và never nó là 0%. Vậy đây là toàn bộ cái nội dung mà tôi muốn chia sẻ với chúng ta ngày hôm nay. Rất hy vọng là chúng ta luyện tập và yêu thích bài học này. Và hy vọng chúng ta ủng hộ tôi bằng cách nhấn nút đăng ký để chúng ta ủng hộ tôi cũng như là nhận được video tiếp theo chia sẻ của tôi. Rất chân thành cảm ơn các bạn. Bye bye.